vì tụi con có tiền lì xì riêng nên tụi con sẽ trả tiền riêng. À, nói một hồi mà ông lú. Thế tóm lại là sao? Con cũng lú, Hòa với chị Thủy á không chung ông ạ, tóm lại là riêng. Ông ơi, ông lấy cho con đĩa chân gà thật cay để con đỡ người bánh chưng nha ông. Con có một đĩa chân gà cay nha. Thôi sao ông còn mỗi một đĩa chân gà thôi. Bán cho ai giờ? Ủa, hai chị em cái gì cũng riêng thì đồ cũng riêng đi. Nhìn ví dụ nhá, chị Thủy ăn chân gà thì Hoàn ăn bánh tráng, hoặc ngược lại. Không, Con đứa nào nhiều tiền lì xì hơn thì bán cho đứa đó. con nghĩ Hoàn sẽ giàu lì xì vì Hoàn bé hơn. Ủa, chân gà của chị đâu Nhi? Hề, còn mỗi đĩa thôi nên ông bảo ai giàu tiền lì xì hơn thì sẽ được ăn. Đúng. Con nhiều tiền lắm ông.